chọn cái tôn nha. Cái tôn. Hiền quay, Hiền làm cameraman, Hiền là Hiền thoại luôn đi Hiền. Thoại với mình thoại qua thoại lại. Hello mọi người, hôm nay tụi mình sẽ đưa mọi người đi xem cây măng cụt ở Khánh Sơn sẽ như thế nào nha. Let's go. Phía sau lưng quay chậm chậm thôi, quay từ từ thôi. Quay vậy người ta giật mình. Đây sẽ là cây măng cụt nha mọi người. Đấy, mọi chị quả măng cụt to rồi, to này mẹ. Mẹ đi tới đây đi. Camera tới đây đi. Đây. Tháo ra nè cho thoải mái. Thoại với tôi đi. Tại sao? Thoại hỏi gì hỏi đi. Hỏi gì hỏi đi. Cái này có gì hỏi tôi đâu. Không. Chán bà Hiền quá à. Bà Hiền thấy cây măng cụt chưa? Ủa gì Hiền có măng cụt không ta? Không. Có sầu riêng không hả? Đúng rồi. Đấy, rồi măng cụt và sầu riêng ra là tụi mình có thơm nữa. Thơm, đó, cây thơm. Cameraman, cái gì ta? Người xem họ sẽ xem cái cách cameraman quay nha. Quay đẹp đó nha. Đó. Đố mọi người một cây này tầm khoảng bao nhiêu trái? Đố là Hiền. Để nhìn xem. Chắc cả 100 trái quá ha. Quá trời luôn. Trái 100 trái là 100 trái hay sao? Hay sao? 100 trái trở lên. 100 trái trở lên. Tới đâu? Tới đâu trở xuống? Tôi nghĩ một nhánh của nó là cả 100 trái rồi đấy. Ủa gì hả? Nhìn đi. Hiền thử đi vô ở dưới cái cây xong rồi nhìn lên trên á. Mấy cây này nhìn đâu thấy trái đâu. Nhưng mà vô ở dưới cây xong thì nhìn lên. Ồ. Bây giờ Ồ quá trời luôn nè. đó. Gọi cho người ta biết. Trời ơi đã thế. Rồi năm nay chúng ta sẽ có cục để ăn và sầu riêng để ăn. Cảnh đẹp không Hiền? Đẹp. Sầu riêng nhà mình chả có trái gì hết. Trái nhà to teo á. Hiền ơi, anh có ăn thơm không? Không chị. Không chín ngon lắm á. Không, đẹp không? Vườn nó bị bằng á, nhìn nó đẹp cái gì á. Su nè. Đây là chú chó tên Su. Né ra bạn ơi. Rồi hết video kết thúc tại đây. Đây là khu vườn của chúng tôi. Thì mọi người vào ngày thu hoạch sầu riêng và măng cụt tụi tôi sẽ ăn tại vườn tại gốc cho mọi người xem nha. Bye bye. Mình chua cây sầu riêng, không có sợ cây sầu riêng rớt vô đầu. Trái sầu riêng. Đấy. Sầu riêng rộng hay sầu riêng non. Đấy có một cái thơm. Buổi chiều sau cơn mưa đẹp quá, còn một ít nắng nè. Cây sầu riêng đây, nhìn cây sầu riêng đây mà mát con mắt thật sự. Trên đầu mình nè. Trên đầu mới đi nghe qua. Đó đây nè. Cẩn thận nha. Sầu riêng rụng. Sầu riêng non. Những trái chưa đạt nó sẽ rụng như thế này. Trái gì má?
Ồ, trái thơm nó chín đẹp ha. À, đẹp quá trời luôn. Dưới kia có trái nào dưới không? Trái này chưa cắt được nha mọi người, chưa chín. Chưa già luôn. Cây sầu riêng nhà mình, anh trai mình chăm. Anh trai mình chăm chút. Ôi, đúng là qua bàn tay phép thuật của anh trai tôi, anh Nguyễn Tường Vũ, anh hai của tôi đấy. Học nào học đấy, hột không, cái lộn, cơm không. Bởi vậy, đó là lý do tại sao tôi xuất hiện ở đây. Cái tháng này, cái tháng sầu riêng, mỗi năm tôi chỉ xuất hiện một lần ở nhà, đó chính là về ăn ké sầu riêng của anh tôi. Kha kha kha. Wow, tuyệt vời quá, anh mình chăm sầu riêng tuyệt vời quá. Có một cây bị vàng rồi chắc sắp chết rồi, không qua khỏi rồi. À, đây là cái đồ nhà mình, và dưới đây là cái làng của người dân sống ở đây. Khu này là khu làng người dân, còn mình là ở trong dưới cái núi này. Bên đây sông, có nhà mình và một nhà hàng xóm. View rất là đẹp. Wow, bình yên quá mọi người ơi. Cái này là cây gì mà lá đẹp dữ ta? Mọi người có biết cây này là cây gì không? Đẹp quá trời luôn. Ôi, nó leo lên trên cây. Ngày xưa mình hay đi tìm cây sâm nam á, sâm nam để bắt là sâm nam á. Còn cái này không phải lá sâm nam. Này lá gì á? Đẹp quá, to bằng cái bàn tay mình luôn nè. Đẹp quá, nhìn nó đẹp quá. Nó leo từ dưới gốc cây. Quá đẹp. Thì mình đang lủi thủi cắt thơm cái kia mà mình đứa con gái ở đây không có phụ được gì hết. Vì đứng không nãy giờ cho nên là mẹ tôi đã giao cho tôi một nhiệm vụ. Đó là, ôi đẹp quá, mẹ tôi, má của tôi cắt thơm xong rồi dồn ở đây. Bây giờ công việc của tôi là sẽ cho cái đống thơm này vô cái bao này, rồi chở đi tới đằng trước rẫy, đầu rẫy có cái cổng, và chờ mẹ tôi đó. Ok, get ready with me. Hết cái đống này nha mọi người. Vô. Lớn ở dưới Nha Trang thì măng thơm lắm. Gõ đi, ở chiên này gõ đi. Thôi hôm nay xuống chở luôn. Còn ở xanh xanh ở chùm tao đó là chín chưa? Ở vườn ở nhà cũng có nhiều mà. Nhà nó hứa ngọt bằng bên đây. Sao kỳ vậy ha? Trên này nó bỏ phân hay sao á? Được một bao. Di chuyển thôi.
Wow. Rồi leo tí em mua nước này chứ. Luộc ở cho đến nó hư. Trời ơi đã. Ngon quá. Ngon quá. Nói gì nói đi. Kêu con mận vô nè em. Đi ẩm mận nha. Ủa hồi nãy giờ Miu nó cào tiêu sao bay tiêu ra quá trời nè. Chắc vậy quá. Con Miu này hay là Miu đã bị đổ nhầm? Hay là con này? Hả? Bạn có cào tiêu không? Khi chúng tôi vắng nhà, bạn có cào tiêu không? Khai đâu? Đây ngôi nhà mấy tỷ. Ngôi nhà mấy tỷ kế bên. Ngôi nhà chưa tới 1 tỷ. Mình sẽ đi ẵm cháu mình để ghé ăn nha mọi người. Đây view phía sau nhà này. Đẹp ha. Đây là nhà của mình nè, nhà ba mẹ mình nè. Đây view phía trước nhà buổi sáng sớm ngủ dậy sẽ như thế này đây. Đây là đường cái qua nhà nè. Bình yên quá. Su ơi, nghe thì quẩy đuôi đi. Không quẩy đuôi. Đẹp quá. Đây, anh trai mình đi làm về rồi mọi người. Đấy, đấy là anh trai của mình. Ba của Sủi. Lộn. Ba của Mận. Rồi thôi bây giờ tôi đi ẵm Mận ra ăn khoai lang nha. Cháu tôi ngủ rồi quý vị. Thôi bây giờ tôi sẽ ăn một mình với mẹ tôi. Cảm giác buổi sáng thức dậy với cái view này nhức cái nách. Tôi muốn mở một quán cà phê ở đây ngay lập tức. Wow, đẹp quá. Sau cơn mưa trời lại sáng. Nhưng mà hơi nhiều dây điện nha. Tại vì khu này ai cũng trồng sầu riêng á. Mận làm cái gì? Ngủ rồi. Hả? Ngủ. Miu. Ông đi là ông quẹo lung tung à. Ông chuông nhà kia, ông chuông nhà nọ đầy hết đây.